khoảng 10 tháng 2 là em có vào một lệnh. Em vào một lệnh thì nói thật với anh là lệnh đấy là nó cũng lớn. Em đánh one shot one kill luôn, là đánh 10 lót luôn. 10 lót US 300. Dạ vâng. Và đâu đó là em đã lãi được đến 17.000. Chào mừng các bạn quay trở lại em Forex, mình là Minh. Và như các bạn đã biết, ở thị trường Việt Nam thời điểm hiện tại có rất là nhiều trader và rất là nhiều bạn quan tâm đến việc thi quỹ, và rất là nhiều bạn chọn cái cách khởi đầu cho cái công việc giao dịch của mình bằng cái việc thi quỹ. Tuy nhiên thì ở trong cái buổi phỏng vấn ngày hôm nay, buổi nói chuyện ngày hôm nay thì mình đã mời đến một bạn trader rất là đặc biệt, và chúng ta sẽ cùng xem kết quả giao dịch của bạn như trước. Thì như các bạn đã nhìn thấy ở trên màn hình, đây là kết quả giao dịch của bạn ý ở vòng 1, vòng 2 ở quỹ STMO, và cái số tiền bạn thi quỹ là 100.000 đô, một quỹ số tiền rất là lớn, tương đương khoảng hơn 2 tỷ nếu chúng ta quy đổi sang tiền Việt. Và cái điều đặc biệt mình muốn các bạn để ý, đấy là bạn đi pass qua quỹ vòng 1 và vòng 2 nó chỉ trong vòng khoảng thời gian rất là ngắn, khoảng 2-3 ngày. Nhưng cái phần mà mình thấy đặc biệt hơn đấy là gì? Cái số lệnh các bạn sử dụng để bạn pass qua quỹ thì nó rất là ít, nó chỉ khoảng 2-3 lệnh, là một con số thực sự là đáng kinh ngạc, và con số thực sự mình rất là đáng kỳ vọng. Vậy thì đây là cái câu chuyện, và đây cái nhân vật mình muốn các bạn biết là chúng ta thi quỹ chúng ta sẽ có những cái vấn đề như thế nào. Và khi bạn ý sang cái phần nhận được cái quỹ thật từ STMO thì cái kết quả của bạn ấy, kết quả thắng lợi nó như thế nào, thì mình muốn các bạn sẽ cùng xem, và chúng ta sẽ biết các bạn sẽ có những cái bài học gì sau cái buổi nói chuyện ngày hôm nay. Và chúng ta sẽ cùng bắt đầu với cái nhân vật chúng ta ngày hôm nay. Vậy thì chào em, không biết là em có thể giới thiệu qua một chút về bản thân để những cái bạn người xem của em Forex có thể biết và có thể hiểu thêm được về em được không? Chào anh Minh, chào các bạn khán giả cùng xem kênh em Forex. Em tên là Hải, hiện tại em đang là lập trình viên của một công ty nước ngoài ở Việt Nam. Em đã làm công việc này được 2 năm rồi, và em cũng chỉ mới biết đến việc trade là khoảng cách đây vài tháng, sau khi công việc nó hơi khó khăn đối với em một chút và một số vấn đề về gia đình. Tức là em là một cái người mà em mới tìm hiểu về thị trường, em mới tham gia vào thị trường, đúng không? Dạ vâng. Và nói chung là những kiến thức của em về thị trường trong khoảng 2 tháng thì anh nghĩ là mình cũng có tích lũy được một phần. Nhưng mà có thể là do cái nền tảng của mình là lập trình viên thì có thể mình sẽ tiếp cận, mình sẽ hỏi nhanh hơn các bạn khác. Em có nghĩ là như thế không? Dạ vâng, đó cũng là một lợi thế của em ạ. Tại vì là em cũng có tiếp cận nhiều cái thông tin, ví dụ như kiểu là các kênh YouTube nước ngoài, hay là ví dụ các cái thông tin của các cái trader nổi tiếng, chẳng hạn giống như anh ngay bây giờ đấy, thì là em cũng tiếp nhận được rất nhiều thông tin, và dẫn đến cái việc mà em tìm hiểu xong cái việc em trade thì cũng là thua lỗ, cũng bị thua lỗ. Thực sự là em trade là bị thua lỗ, nhưng mà với những cái tài khoản nó nhỏ thôi. Tại vì là em có một cái chút gọi là mình bắt đầu thử nghiệm mà cái gì mới thì mình cũng nên chơi với cái tài khoản nhỏ. Thành ra là em cũng bị chơi thua lỗ vài tài khoản rồi đấy. Tức là mình cũng thua rồi, mình cũng bị mất tiền, nhưng mà cái tài khoản đấy đó là tài khoản nó không phải tài khoản lớn, đúng không? Dạ vâng. Thế thì nếu mà như vậy thì tại sao mình không tiếp tục mình trade rồi mình lại học hỏi đối với những tài khoản nhỏ, mà mình có một câu chuyện gì mình lại chuyển sang cái lĩnh vực mình thi quỹ? Thì có cái điều gì khiến em thay đổi quyết định của em? Thì là em xem kênh YouTube anh ạ. Thì là em xem từ kênh nước ngoài sang kênh của Việt Nam, thì có một ngày thì là em xem đến cái việc mà anh giới thiệu sang cái quỹ, mà cái việc chơi quỹ mà cũng cùng một số vốn đấy, nhưng mà mình lại như kiểu mình pass những cái quỹ nha. Thì là em bắt đầu là em đóng cái phí đấy vào, em pass những cái quỹ, nhưng mà thực sự thì cái việc chơi quỹ nó cũng không được như mong muốn. Lúc đầu là em cũng chơi với những cái tài khoản mà nó chỉ khoảng 10.000 đô. Đấy thì là em pass qua thì là cũng được vòng 1, nhưng mà sau đó thì cũng lại bị trượt. Đấy, tại vì là em vẫn còn thiếu nhiều cái kiến thức. Sau đó thì là em mang một cái tâm lý gọi là tâm lý ăn thua. Tại vì là cái số vốn mình nó không phải là lúc nào cũng dư giả anh ạ. Tại vì là em nhiều lần nhỏ mà nó thành to, bắt đầu nó ảnh hưởng đến cái cuộc sống của em. Thì từ cái cuộc sống nó lại ảnh hưởng đến cái tâm lý, nên là em bắt đầu nghĩ đến việc mà mình sẽ sao làm lớn một lần, chơi quỹ luôn một lần lớn luôn. Đấy, giống như nhiều lần em cũng thỉnh thoảng em cũng chia sẻ với anh, sau đó thì là nó cũng bị thua lỗ và tâm lý của em cũng ổn định dần lên. Sau đó thì em mới bắt đầu chọn một cái quỹ rất là lớn. Đó, giống như em chia sẻ với anh là em chọn cái quỹ 100.000. Thì như câu chuyện của bạn ý thì các bạn để thấy rằng là đúng, mình đồng ý cái việc là cái việc chơi quỹ các bạn để bỏ ra một số tiền nhỏ, tức là khoảng 100-200 đô gì đó, thì các bạn nộp cái tiền lệ phí thi, và các bạn sẽ thi để được cấp những quỹ là 10.000 đô, 20.000 đô, thì mình nghĩ là cái chuyện đó hoàn toàn là đúng. Tuy nhiên ở trong thời điểm hiện tại thì nhiều bạn có vẻ đang
mình nghĩ là đang hơi kỳ vọng cao quá vào cái việc chơi quỹ. Tức là thay vì các bạn tập trung để các bạn đánh những cái quỹ nó nhỏ trước thì các bạn chuyển sang các bạn muốn đánh một lần thì quỹ nó to hơn, và nó gần như có vẻ như là đấy sẽ một cái hành động như kiểu là all in của mình đây, đúng không? Thay vì mình kiểu mình quá là chán đánh những quỹ nhỏ thì có thể là số tiền nó sinh ra nó ít hay sao? Hoặc là anh nghĩ là quỹ nhỏ thì 10.000 đô là 200 triệu là một số tiền rất là lớn rồi đấy chứ. Dạ vâng, đó là một cái, nói chung là nó là cái tâm lý anh ạ. Tại vì là khi mà có lợi nhuận hay như nào đó thì là mình sẽ được chia mà anh. Thì thế nên là em mới nghĩ trong đầu là tại sao mà thay vì thi những cái quỹ này mà mình cũng mất thời gian và mất công sức như vậy, tại sao mình không thử một lần quỹ to luôn. Thì là em cũng đã gọi là đi xoay, mặc dù công việc của em nó là công việc lập trình viên, số lương cũng khá là ổn, nhưng mà khi mà em đã tiêu vào những cái lần mà bị thua lỗ, nó bị mất những cái số tiền mà em đã tích lũy, xong rồi thành ra từ ảnh hưởng tâm lý của gia đình nữa, xong vợ con các kiểu, thì là nó cũng bị ảnh hưởng về cái phần mà khi mà số dư của mình nó không còn nhiều thì em mới nghĩ là em dồn hết một lần số dư đấy của mình vào, em làm một lần quỹ lớn luôn. Đó, thì là khi mà cái quỹ lớn đấy thì em chơi thì là nó cũng vòng 1, vòng 2 nó xảy ra rất là ok, rất là suôn sẻ. Mặc dù em áp dụng các cái phương pháp ví dụ như kiểu MA hay là các cái phương pháp mà của các trader nước ngoài ấy, họ bảo là như kiểu là đánh quỹ này là chắc thắng luôn, đấy, kiểu chắc thắng luôn. Thì khi mà lần đầu tiên em vào thì em còn nhớ như in là cái vòng 1 là ngày 8 tháng 2 em vừa vào một phát là em đánh luôn một lệnh to luôn. Nhưng mà đây là em đánh con gì nhỉ? Em đánh UF 100 anh ạ. Nhưng mà cái ngày đầu tiên ấy, đấy thì là nó bị thua. Rất may sao cho em là cái mức thua đấy nó chỉ được khoảng 4.000, nó không quá mức cho phép. Thì là em đã dừng lại một ngày. Em nghỉ ngày 9 tháng 2 thì em nghỉ, em không giao dịch ngày hôm đó và em tức là quỹ 100.000 mà tối đa thua lỗ một ngày là 5% đúng không? Dạ vâng. Tức là khoảng 5.000. Dạ vâng. Hôm đấy em đã thua mất 4.900. Dạ, tầm khoảng 4.300 thì cũng gần cái mức 5.000 rồi chứ. Dạ vâng. Nhưng mà mình ít ra mình có một cái quyết đoán là mình nghỉ luôn. Dạ vâng, em nghỉ ngày hôm đấy và em sẽ ổn định lại một chút. Thì đến ngày hôm sau là ngày khoảng 10 tháng 2 là em có vào một lệnh. Em vào một lệnh thì nói thật với anh là lệnh đấy là nó cũng lớn. Em đánh one shot one kill luôn, là đánh 10 lót luôn. 10 lót US 300. Dạ vâng. Và đâu đó là em đã lãi được đến 17.000. Chỉ với một lệnh đấy. Dạ vâng, em lãi được 17.000. Thì em cũng giống như ngày đầu tiên em chơi thì là em cũng lại kỷ luật. Sau khi em lãi 17.000 rồi thì là em đã đủ hết các cái tiêu chuẩn rồi. Em chỉ còn thiếu cái tiêu chuẩn là tối thiểu là 10 ngày giao dịch thôi. Thì những ngày còn lại em chỉ đánh là 0.1 thôi, gọi là để có giao dịch. Duy trì được đúng. Dạ vâng. Cái phương pháp mà em đánh là để gọi là one shot one kill đấy là em học ở nước ngoài đúng không? Tính ra nó hiệu quả phết đấy chứ. Dạ vâng. Em học theo kiểu dạng mô hình và collection. Nghe có vẻ thú vị phết nhỉ. Điều là chắc anh cũng phải nghiên cứu cái đấy xem, bởi vì thực ra anh đánh chỉ số nó cũng không giỏi. Thế là qua vòng 1 nó tương đối là nhẹ nhàng đúng không? Chỉ một phát đấy ăn được 17.000 đủ chỉ tiêu luôn. Trong vòng 2 ngày nhỉ? Vâng, đúng ạ. 3 ngày. 3 ngày. Thế còn đến vòng 2 thì sao? Em vẫn dùng cái phương pháp đấy chứ? Vâng, vòng 2 em vẫn dùng phương pháp đấy. Nhưng mà vòng này thì là em đã tỉnh táo hơn một chút. Đó là bản thân em đã không vồ vào lệnh nữa, mà đến ngày hôm sau em mới vào lệnh. Tức là khi cấp tài khoản xong thì ngày 1 là mình vẫn nghỉ ngơi. Không, em vẫn duy trì đánh nhỏ, đánh 0.1 để gọi là có lệnh chạy thôi. Còn đến ngày thứ 2 mới bắt đầu có entry đẹp vào cuộc đấy đúng không? Lần này mình đánh bao nhiêu lót? Em vẫn đánh 10 lót anh ạ. 10 lót US 100. Dạ vâng. Sau đó thì là đánh vào buổi tối hôm đấy thì lãi được 8.000. Thì là cũng đủ chỉ tiêu luôn, bởi vòng 2 nó ít hơn vòng 1 đúng không? Đúng rồi. Em cũng không gửi kết quả với anh ấy, khoe sau cái vòng cũ đấy thì là nói chung là nó cũng được suôn sẻ, nó thuận lợi, thì là thành ra mình mang cái tâm lý nó thoải mái, và thành ra em cũng bỏ qua cái việc mà tập luyện về những ngày sau, tức là em không theo dõi thị trường nhiều nữa. Mình bỏ luôn. Dạ vâng. Mình chủ quan hết. Dạ. Thế thì anh có cái câu hỏi anh khá tò mò một chút, đấy là mình có thể xem lại cái đồ thị ở 2 ngày mà em đánh 2 cái lệnh one shot ăn kỳ để em chia sẻ cái phương pháp đánh của em đúng không? Bởi vì em có đi học ở nước ngoài này, em có đi học ở những cái nơi khác mà đánh nó rất là hiệu quả với học web 100 này. Thực sự là anh cũng muốn học, thì hy vọng là em có thể mở lại cái đồ thị đấy, em giải thích hai để cho anh với. Vậy thì để em sẽ mở lại đồ thị và em sẽ giải thích về cái đây, như anh xem đồ thị đây. Ở cái vòng thứ nhất thì là em đã sử dụng cái phương pháp là mô hình 2 đỉnh. Thì là đây, cái mô hình 2 đỉnh đây thì là nó sẽ có cái tín hiệu
tức là mặc dù thị trường tăng rất là mạnh nhưng mà đây là đỉnh cũ của nó và vùng hỗ trợ kháng cự, và em kết hợp ngoài cái mô hình hai đỉnh mà em xem của nước ngoài là pricing ra thì là em có kết hợp cùng với các cái đường MA của anh. Đây anh có thể thấy là những kiểu giá chạm đường MA xuống, giá chạm đường MA và giảm rất là mạnh. Đây chính là cái cây nến mà ngày hôm đó em đã ăn lệnh ở giá này. Cái đường MA này em đang dùng là MA mấy? Dạ, đường MA 200 ạ. Ok. Dạ vâng. Để em chia sẻ hết cho mọi người. Dạ vâng, cái này thì anh cũng có làm ở trên YouTube rồi. Dạ vâng. Đó, nhưng mà nó chỉ đơn giản như thế thôi á? Nước ngoài nó chỉ đơn giản thì tất nhiên là mình phải xem cái khung nhỏ hơn anh ạ. Tức là nó sẽ có những cái nến giảm chiều ở cái khung nhỏ hơn. Thì mình tìm entry nó sẽ tốt hơn rồi đúng không? Như ở trên khung H1 này, mặc dù lực tăng rất là mạnh, nhưng mà khi mà đến đây thì là cây nến xanh này lực đã giảm rồi này, cộng với việc kết hợp với giày SI, giày SI đang vùng vào bán nên là em đã vào lệnh. Đó, thực ra nó không có những cái gì gọi là bí kíp của nước ngoài hơn là so với cách của chúng ta đang đánh, đúng không? Vâng ạ. Thế còn đối với cái trường hợp thứ hai thì sao? Là lý do mình vào lệnh là như thế nào? Trường hợp thứ hai thì lý do em vào lệnh đó chính là nếu như mà anh nhìn ở trên khung D1 thì là anh có thể thấy như việc mà em vào lệnh ở ngày 21 tháng 2 thì đó chính là một cái vùng hỗ trợ. Đây anh có thể thấy đây, chính xác đây nó là một cái vùng hỗ trợ trên khung ngày. Và đây chính là cái điểm mà vùng mà em vào lệnh. Tức mình mua ở đấy. Dạ vâng. Cũng giống như cái lần 1 thôi. Thì em xem từ trên khung lớn, sau đó thì em vào khung nhỏ hơn để em giao dịch. Đó thì nói chung là khi mà em giao dịch như vậy thì em thấy nó rất hiệu quả với cái việc mà em đánh khối lượng nó lớn. Đó thì vậy thì như các bạn đã thấy thì khác với cái sự tò mò của chúng ta là cái phương pháp đánh của nước ngoài mà có vẻ nó là bí kíp, thì thực ra nó vẫn là những cái gì, nó vẫn là đọc nến này, nó là mô hình giá này, nó là những cái gì, nó là những cái đường MA. Thì mình nghĩ những cái đấy, những cái mà nó là những cái cổ điển, nhưng đến thời điểm hiện tại nó vẫn có những giá trị cao, và có những cái mà nó gọi là, mình nghĩ nó vẫn có những cái giá trị thực tế đến thời điểm hiện tại, chứ không phải chúng ta dùng những công cụ mới mà chúng ta bỏ qua những công cụ cũ. Và thực tế là bạn chỉ cần 2 lệnh với 2 shot như thế thì bạn đã ăn được để pass qua được 2 vòng thi vừa rồi. Nhưng mà thực sự thì anh nghĩ là những cái cảm giác, ví dụ như mình phải chờ đợi, anh nghĩ là phải chờ đợi rất là lâu để mới có những cái điểm đẹp đến như thế chứ, đúng không? Chứ nó không phải là mình muốn lúc nào là nó có lúc đấy, đúng không? Đúng rồi anh, chính xác. Tại vì là em cũng phải phân tích các cái vùng và em cũng chờ sẵn những cái vùng đấy. Thật ra thì là em có một thói quen, đó là em thường nhìn đồ thị trước, sau đó thì em nốt lại những cái vùng giá của bản thân mình. Tức là ví dụ là mình xem đồ thị rồi đến vùng nào quan trọng mình sẽ kẻ ra, hoặc là mình sẽ ghi ra giấy hay là em sẽ ghi ra đâu? Em nốt trực tiếp vào trên chart anh ạ. Và em sẽ bật cảnh báo ở trên đấy. Thì là khi mà đến những cái vùng như vậy thì thường thì em sẽ bật cảnh báo ở trước đó một đoạn, để khi mà đến vùng đó thì là giá thị trường nó sẽ báo cho mình. Anh thấy khá là hay chứ, để tránh cái trường hợp là mình phải liên tục mình ngồi xem điện thoại mà nhiều khi nó cũng không ra được cái việc gì, đúng không? Mình dành thời gian để mình làm những cái công việc khác. Ok. Vậy thì mình thấy đấy là cái cách cũng rất là hay, tức là chúng ta bật những cái cảnh báo, chúng ta bật những cái gọi là thông báo khi mà ra đến những cái vùng quan trọng, chúng ta hẵng nhìn vào điện thoại, chứ không phải là lúc nào chúng ta cũng chăm chúng ta nhìn vào điện thoại, vì nhiều khi mình thấy nó không ra đến công việc gì và nó không ra được một cái entry gì cả, nó làm cho chúng ta càng ngày càng tò mò hơn. Vậy thì 2 cái vòng bản đi pass qua mình thấy nó khá là dễ và khá là đơn giản, nhưng mà cái câu chuyện nó gần như nó bắt đầu thay đổi từ đây khi các bạn thì đến cái vòng thi thật. Bởi vì chúng ta vẫn biết rằng thi thử rồi thi thử thách nó là những cái gì mà cái vòng 1, vòng 2 ấy, những cái vòng thử thách và những cái vòng xác nhận thì đâu đấy có vẻ như là nó chưa mang nặng cái tâm lý mà nó có tiền thật ở trong đấy. Vậy thì để chúng ta xem là khi vào vòng mà chúng ta thi tiền thật thì bạn đã ứng xử như thế nào. Vậy thì 2 cái vòng đấy em đã thi qua rất là dễ, thì đến lúc mà em vào thi thật thì cái kết quả của em nó có một lệnh mà em ăn được mấy nghìn đô, xong em được ăn, gọi là được chia sẻ lợi nhuận với quỹ, nó được cao như vậy không? Thật ra thì chia sẻ thật với anh và các bạn ở đây thì là đến vòng thứ 3 thì là bắt đầu là khi mà thời gian nó không còn được giống như những cái vòng trước nữa, tức là nó đã bắt đầu ngắn hơn rồi, thì là chỉ khoảng từ ngày 28 tháng 2 đến ngày mùng 2 tháng 3 thì là em đã đánh rất nhiều lệnh. Em không còn on shot on kill như trước nữa. Nhưng mà tại sao có những cái điều gì em thay đổi thế? Bởi vì hồi xưa em chỉ cần đợi một cái điểm rất đẹp xong em vào lệnh cơ mà, chứ còn thời điểm này tại sao mình lại gọi là mình thay đổi 180 độ, mình vào nhiều lệnh? Tại vì thời gian nó bị co lại ạ. Tức mình vội hơn hả? Vâng, đúng rồi. Tức mình nó gần đến cái kỳ mà chia lợi nhuận tiếp theo của họ. Dạ vâng, đúng rồi. Nó bị, nói chung là tâm lý, ảnh hưởng bởi cái tâm lý, bằng cái việc mà em tưởng là cái phương pháp đấy nó sẽ lâu dài, nhưng mà khi em chờ những thị trường nó chạy và đến những cái vùng mà nói chung là nó bị đến những cái
tại vì em chỉ giao dịch US 100 nên là khi em chờ như vậy thì là nhiều khi thị trường nó không cho mình tín hiệu và đến những cái vùng mình chờ, thành ra là em bắt đầu em chia nhỏ nhiều lệnh ra để em giảm thiểu bớt cái rủi ro. Thì có những ngày là những ngày đầu tiên thì là nó vẫn suôn sẻ. Tức là ngày đầu tiên thì là ngày 28 tháng 2 thì em đánh khối lượng tầm khoảng đâu đó tầm khoảng hơn 100 lót, hơn 100 lót trong khoảng 90 mấy lệnh ấy. Em nhớ vang là như vậy. Thì là lợi nhuận nó vẫn là 4.000 mấy. Nhưng đến sang ngày mùng 1 tháng 3, ngày mùng 1 tháng 3 thì là em lại bắt đầu bị tâm lý thì em vẫn chủ quan. Tâm lý này là tâm lý chủ quan. Từ những vòng trước mình thắng một cách rất là dễ dàng nên là em bắt đầu là đánh cũng khối lượng như vậy, cũng phương pháp như vậy. Em tưởng là nó sẽ ăn giống như vòng 1 vòng 2 thì vòng này nó phải giao dịch đều mạnh. Thì là em đã bị âm. Em bị âm ở đâu đó tầm khoảng 4.000 mấy, tầm khoảng 4.000 mấy, nhưng mà nó vẫn trong mức cho phép. Sang đến ngày mùng 2 tháng 3 thì là em bắt đầu giao dịch. Thì đến lúc này là thị trường nó chạy không đúng như em phân tích. Bắt đầu là em không cắt lỗ, em không có cắt gì cả. Em cứ để gầm và em nhồi. Tại vì là như anh thấy đó, những lần trước thì em nhờ phân tích của mình thì em vẫn chủ quan và em đã để cho nó thắng một cách gọi là quá dễ dàng. Thì là em đã để lệnh và em nhồi vào đấy, khi mà dẫn đến cái tình trạng mà mặc dù một số lệnh trước đã có lãi nhưng mà em không nghỉ, nhưng những cái lệnh khác em nhồi vào thì nó lại bị âm. Đó thì dẫn đến tình trạng mà nó bị âm quá không cho phép, thành ra là em bị thua luôn cái vòng đấy. Nhưng mà thực sự anh nghĩ như thế nó rất là đáng tiếc đấy chứ, đúng không? Vì theo anh hiểu là những cái phương pháp của em thì đâu đấy tại sao mình không sang những cái tài sản khác, ví dụ như cặp tiền chẳng hạn, hay là tại cặp tiền nó chạy nó ít hơn, biên độ dao động ít hơn mà mình cứ phải tập trung vào thằng US 100? Thật ra thì nếu mà phương pháp của em như vậy thì là nếu mà em giao dịch ở các cái khung nhỏ hơn ở trên các cặp tiền nó vẫn ổn định, nhưng mà nó lại không biến động bằng US 100. Tại vì mình ăn được ít pip hơn. Đúng rồi. Nhưng mà đâu đấy thì có vẻ như là trong cái gọi là suy nghĩ của em và trong cái thâm tâm của em là em vẫn muốn cái gì đó nó nhanh, đúng không? Và nó không muốn gọi là kết quả lâu, đúng không? Dạ vâng, tại vì là giống như từ đầu em có chia sẻ với anh ấy, là thứ nhất là do cái cuộc sống của em nó bắt đầu bị ảnh hưởng dần từ cái việc mà mặc dù là em tự tin vào bản thân mình là mình kỷ luật rất là tốt, chỉ giao dịch với số vốn nhỏ, nhưng nhiều lần như thế và cái áp lực gia đình mà khi nó có những cái biến cố bên ngoài ấy, thì là mình phải cần những số dư nó nhiều hơn, thì dẫn đến tình trạng là em phải giao dịch những cái bản thân em tự dưng lại thúc đẩy mình giao dịch những cái sản phẩm mà nó biến động mạnh hơn để nhằm mang lại mục đích lợi nhuận hơn, cao hơn. Nhưng mà thực sự là mọi chuyện nó cũng không như mong muốn. Nên là em nghĩ là bản thân em cần phải thay đổi nhiều nữa. Nhưng mà thực tế thì anh thấy thị trường nó cũng luôn khó khăn mà, chứ không phải lúc nào là nó cũng gọi là chiều theo cái ý tưởng của chúng ta được. Dạ vâng. Nó chỉ một vài lần mà chúng ta kiểu sẩy chân thôi là chúng ta cũng đã bị thua lỗ nó rất là lớn rồi. Thì anh rất là hiểu cái câu chuyện đấy, và đây thực sự là cái điều mình cảm thấy là khá là tiếc cho bạn ý, vì cái vòng 1, vòng 2 vòng tương đối là dễ rồi. Và chưa đến với cái vòng 3 theo cái kinh nghiệm của mình, đấy là cái vòng khi mà các bạn thi thật. Khi mà bạn thi thật lần đầu tiên thì các bạn chỉ nên duy trì đánh nhỏ nhỏ thôi, bởi vì nó sẽ phục vụ một cái mục đích duy nhất, đấy là gì? Khi các bạn đến cái kỳ mà chia lợi nhuận thì chỉ cần tài khoản của bạn không âm mà các bạn được chia lợi nhuận thì các bạn đã hoàn trả lại cái phần phí thi rồi. Thì đấy sẽ là một cái gọi là giúp cho các bạn nó thoải mái, tự tin hơn rất là nhiều. Sau đấy đến cái lượt mà chia lợi nhuận thứ hai chúng ta đánh thì chúng ta đánh có thể đánh như thế nào cũng được, nhưng mà cái lần mà đánh ở vòng thi thật đầu tiên thì chúng ta nên đánh cẩn trọng để chúng ta lấy lại cái phần tiền phí thi đã, sau rồi chúng ta muốn chia như thế nào thì chúng ta chia. Còn anh thấy thực sự cũng tiếc với em, vì nếu em duy trì phong cách đánh như vòng 1 được 8.000 hoặc được 17.000 như ở trong vòng 1, vòng 2 thì anh nghĩ là cái con số chia lợi nhuận này nó tương đối lớn rồi. Vì FTMO anh nhớ lại chia 70-30 đúng không? Xong rồi nên là 80-20 thì nó rất là nhiều rồi. Thì thực đấy nó tiếc thật, nhưng mà bây giờ không biết phải làm như thế nào ngoài cái việc là chúng ta coi đấy như một bài học. Thì anh cũng muốn cái câu hỏi nữa, đấy là về phía gia đình em, như em có nói là vợ em hoặc là gia đình thì có vẻ mọi người không ủng hộ cho cái việc này lắm, đúng không? Cái việc em giao dịch này lắm. Đúng rồi, tại vì là khi mà em giao dịch những vòng đầu á, nó nhỏ thì là nó không ảnh hưởng đến số dư, tức là cái số dư mà em tích lũy. Thì là sau nhiều lần nó mới ảnh hưởng thì là gia đình bắt đầu phát hiện ra. Tức là vợ cứ hỏi là anh làm gì mà sao cứ khuya thế rồi các kiểu, rồi sao dạo này anh không chăm con rồi các thứ. Thì là dẫn đến cái tình trạng là em bị ảnh hưởng bởi cái vòng thứ ba, là em bị ảnh hưởng bởi cái việc mà giao dịch một cách gấp rút.
gấp rút nhiều lên, tại vì là cũng không muốn là vợ con biết và cũng không muốn vợ con lo. Đấy. Có cái cảm giác mà kiểu giao dịch nhưng mà nó phải gọi là lén lút thì nó cũng không tốt, không thoải mái mình gần như mình không có tập trung được vào cái câu chuyện đấy. Thế sau cái lần này thì thua này thì vợ em đã biết chưa? Bởi vì anh thấy cái phí thi của lần này nó cũng tương đối là cao đấy chứ. 100.000 là phí thi có phải lên đến 10 mấy 20 triệu đấy chứ. Lần này thì em có nói với vợ em biết và thì vợ em thì cũng hiểu cho em, cũng hiểu và cũng bảo là thôi thì thua rồi thì cứ cố gắng thì mình làm lại. Nhưng mà quan trọng là anh thua thì anh học ra được cái gì. Phải em có bảo như thế. Thế thì cái câu trả lời của em với vợ em là gì? Bài học em rút ra được là gì? Bài học rút ra là chắc anh phải xin tiền vợ đi học tiếp. Thì đấy chắc là nói đùa thôi chứ còn cứ thi tiếp mà cứ thi trượt mãi này thì làm sao vợ cho thi tiếp được? Không, cái này thì là em xin tiền vợ em để đi học kiến thức anh ạ. Chứ không phải đi, phải đi thi nữa. Nhưng mà chắc thì em cũng phải sau lần thua lỗ này thì em phải nghỉ một thời gian, sau đó thì ngoài việc xem kiến thức ở trên YouTube ra thì là em cũng chắc cũng phải học hỏi nhiều, giống như những người giống như anh cũng nghĩ là cái thị trường nó cũng rất là khó, cần phải học rất là nhiều, vì nó không thể nào thắng ngày hôm nay sẽ kỳ vọng chúng ta ngày mai nó sẽ chắc chắn nó sẽ thắng như vậy được, nó sẽ rất là khó. Thì anh nghĩ đấy cái bài học nó cũng không mới nhưng mà nó cũng không cũ, mà gần như anh thấy đấy là cái vòng lặp ở trên thị trường này là kiểu ai là người mới vào người ta cũng rất là kỳ vọng, xong sau khi kỳ vọng thì bắt đầu thất vọng xong thì có những người ta sẽ một là bỏ cuộc, còn có những người ta sẽ tiếp tục người ta đi tiếp. Thì cũng rất là hy vọng là em sẽ có một cái con đường đi sắp tới của em nó sẽ tốt hơn và nó sẽ gọi là rộng mở hơn. Còn những cái việc thi quỹ này thì anh nghĩ là càng ngày nó sẽ càng phát triển và cơ hội nó vẫn đợi em ở trong những cái lần tiếp theo thôi. Và không biết là em có cái lời gì em để nhắn nhủ với các bạn người xem về Forex được hay không? Thì là sau bài học này của mình thì là mình cũng khuyên các cái bạn thành viên mà em Forex cũng giống như trong thị trường trader của Việt Nam, thì là mình khuyên các bạn là nên tìm hiểu kiến thức, và cái việc mà học hỏi kiến thức nó rất là quan trọng. Và thứ hai nữa là cái việc mà kiểm soát tâm lý. Ngoài cái việc có kiến thức ra thì là mình cần phải kiểm soát tâm lý và cần những cái từ sai lầm của những người đi trước để mình rút ra cái bài học cho chính bản thân mình. Và đối với người mới thì mình nên chơi với cái số vốn nó phù hợp thôi, nó phù hợp với kinh tế thôi, để cho mình không bị ảnh hưởng quá nhiều bởi kinh tế. Và tại vì là thị trường này không có kiến thức thì là rất khó để kiếm được tiền. Đấy là lời khuyên của mình và dành cho các bạn. Vậy thì đấy là những cái câu chuyện và những cái lời khuyên mà chúng đã nghe rất nhiều lần rồi. Nhưng mà tại sao tất cả những người mới và tất cả những cái bạn khi xem bất cứ video nào của mình phỏng vấn rất là nhiều những cái bạn trader đến từ nước ngoài, những cái bạn trader Việt Nam, những bạn trader lâu năm, những cái bạn trader mà mới trải qua những cái thất bại, thì tất cả chúng ta đều có một lời khuyên giống nhau. Đấy chính là gì? Chúng ta sẽ có về trang bị mặt kiến thức là cái điều chắc chắn phải có rồi. Thứ hai, về mặt tâm lý tốt cũng là cái điều chắc chắn phải có, bởi vì tất cả những cái đấy nó mới là cái hành trang của các bạn nếu các bạn muốn thành công trên thị trường này, chứ nó không phải là cái việc các bạn đi copy trade, các bạn đi đầu tư và các bạn đưa tiền cho người khác, mà cái đấy mình nghĩ nó luôn là có những cái rủi ro nhất định, và thậm chí là những cái rủi ro rất là lớn. Và mình vẫn luôn nghĩ rằng nếu chúng ta đầu tư cho kiến thức, nếu chúng ta đầu tư cho bản thân thì nó sẽ là những cái khoản đầu tư nó không bao giờ thua lỗ, và có thể nó sẽ chậm nhưng nó sẽ an toàn. Thì bao giờ nó sẽ như vậy, chậm an toàn còn hơn là chúng ta sẽ nhanh rồi chúng ta rủi ro rất là lớn. Và thậm chí là sau khi chúng ta rủi ro xong, chúng ta có thể mất toàn bộ số tiền chúng ta đầu tư, thì đấy là một cái điều rất là đáng tiếc. Và những câu chuyện mình muốn chia sẻ cho mọi người là những câu chuyện đến những con người thật và những câu chuyện thật. Và rất hy vọng qua những câu chuyện này thì các bạn sẽ có những bài học cũng như là có những câu chuyện riêng của chính bản thân mình, và chúng ta sẽ có được những cái suy nghĩ và có những cái tâm tư riêng. Và một lần nữa cảm ơn mọi người luôn dành thời gian theo dõi em Forex, và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau. Xin chào.